Xin chào tất cả mọi người, chào mừng các bạn đã trở lại với kênh YouTube của mình. Vài tuần trước thì mình có làm một cái video giới thiệu với phương pháp Spaced Repetition là phương pháp học từ vựng tiếng Anh. Và mình có giới thiệu kèm một cái app ứng dụng điện thoại mà theo mình là rất là tốt để sử dụng cái phương pháp Spaced Repetition này. Rất nhiều bạn thích cái video đó và các bạn email cho mình, nhắn tin cho mình hỏi thêm là mình có sự gợi ý nào về những cái ứng dụng và tiện ích học tiếng Anh khác mà có thể giúp cho các bạn học được cả 4 kỹ năng nghe, nói, đọc, viết. Vì vậy ở trong video này mình sẽ giới thiệu cho các bạn những tiện ích mà chính mình hiện nay mình vẫn đang sử dụng để thực hành 4 kỹ năng này. Nhưng mà trước khi vào video thì mình muốn nói thêm một điều này. Đấy là tất cả những app, những ứng dụng mà mình giới thiệu ngày hôm nay thì đều có bản miễn phí hoặc là bản thử nghiệm miễn phí. Tức là bạn có thể hoàn toàn download và sử dụng cái tính năng của app mà không phải trả bất kỳ một đồng nào. Tuy nhiên nếu mà các bạn muốn sử dụng app lâu dài và mở khóa tất cả các tính năng cao cấp của app thì mình sẽ phải trả phí. Thì mình sẽ cố gắng tìm những cái đường link hoặc là code giảm giá mà mình link ở phía dưới để các bạn có thể tiết kiệm được tốt nhất. Mình nói cái điều này bởi vì mình biết là có rất nhiều bạn mà chỉ cần nghe là app có tính phí là không mua app, không có download app đâu. Nhưng mà thực sự mà nói ấy, thì các bạn có cái tư duy như thế là làm mất đi rất nhiều cái cơ hội của mình. Bởi vì có rất nhiều app mà cái bản thử nghiệm hoặc là bản miễn phí của nó đã rất tốt rồi. Và ngay bản thân mình đây có một số app mà mình vẫn đang sử dụng bản miễn phí. Vì vậy nếu mà các bạn không có điều kiện để đầu tư mua app thì theo mình các bạn vẫn nên download và thử nghiệm sử dụng app. Tại sao? Bởi vì là cái ứng dụng ấy nó có rất nhiều phương pháp tốt và những cái bài học tốt để cho mình có thể, nếu kể cả mình không có mua cái app đấy nhưng mình vẫn có thể ứng dụng cái nội dung của app đấy trong cái cuộc sống hàng ngày, trong cái quá trình học của mình. Và như mình đã nói thì nếu mà các bạn muốn đầu tư mua cái app đấy lâu dài thì mình sẽ cố gắng để những cái đường link giảm giá phía dưới để cho các bạn có thể tiết kiệm được tốt nhất. Ok. Đối với việc nghe để học tiếng Anh ấy, thì cái tiêu chí đầu tiên của mình đối với một cái tiện ích tốt ấy, là nó có thể cung cấp cái phần nghe cho bạn hoàn toàn là chuẩn, tức là người bản ngữ và nói rất là dễ nghe để cho mình có thể học phần nghe. Và đồng thời nó cũng nên có thể cho bạn xem được cái phần text, tức là cái phần chữ để mình có thể vừa nghe lại vừa đọc được. Tại vì sao? Bởi vì nếu mà mình chỉ có phần nghe không thôi ấy thì nếu mà trình độ của mình còn thấp hoặc là mình khó để mà mình theo được cái đoạn nghe thì mình sẽ không biết là đoạn nghe đi đến đâu và mình thiếu đi cái phần từ vựng cũng như là mình không biết cái mặt chữ của cái phần nghe. Ứng dụng mà mình muốn giới thiệu cho các bạn ngày hôm nay có tên là Blinkist. Blinkist là ứng dụng sách nói rút gọn, tức là họ rút gọn một cuốn sách rất là dày xuống chỉ khoảng độ 15-20 phút. Nhưng mà họ rút gọn một cách nó rất là mượt mà. Tức là nếu mà mình đọc qua Blinkist thì mình không có cảm giác là họ chỉ gạch đầu dòng hoặc là họ chỉ lấy cái ý chính, mà họ viết như kiểu một cuốn sách thu gọn ấy, rất là hay. App có cả phần nghe và phần đọc, cho phép bạn có thể vừa nghe người ta đọc vừa theo dõi ở trên text. Nó rất là tiện để cho mình có thể học từ mới và mình học cái âm điệu, cái cách mà người ta nhả chữ, đánh vần đối với một cái từ mới. App này thì theo mình rất là tốt cho những bạn nào mà ở trình độ nghe thấp hoặc trung bình hoặc trên trung bình. Bởi vì mỗi cái bài nghe của nó rất là ngắn, chỉ khoảng độ 15 phút thôi. Và mình có thể chọn những cái cuốn sách hoặc những cái phần nghe phù hợp với cái trình độ của mình. Ví dụ như là mình ở trình độ thấp thì mình chỉ nghe những cuốn sách dành cho thanh thiếu niên thôi. Còn mình ở trình độ cao rồi thì mình có thể nghe những cuốn sách phức tạp hơn, những cuốn sách về đầu tư chẳng hạn, hay là những cuốn sách về tài chính, văn hóa, xã hội, lịch sử. Thì tùy vào cái trình độ của mình thì mình có thể chọn những cái blink, tức là chọn những cái tóm tắt sách nó phù hợp cho mình. Ứng dụng này thì có bản thử nghiệm miễn phí trong vòng 7 ngày, tức là trong 7 ngày đấy thì bạn có thể xem được tất cả các nội dung của app và đọc những cuốn sách mà mình thích. Tuy nhiên là các bạn muốn sử dụng lâu dài hơn và mở khóa tất cả những cái nội dung của app thì mình sẽ phải mua membership. Một cái điều tốt của app này là nếu các bạn mua cái thời gian dài, ví dụ như cả một năm ấy, thì app sẽ có giảm giá cho các bạn. Và thường xuyên mình thấy ở trên app mà có giảm giá 25, 30, 40% cũng có. Thì mình sẽ cố gắng để cái đường link ở phía dưới có cái phần giảm giá cho các bạn. Nếu các bạn ở trình độ nghe cao rồi ấy, tức là các bạn có thể nghe được cả một cuốn sách rồi ấy, thì mình khuyên nên đầu tư nghe trên Audible. Audible là kho sách nói rất nổi tiếng của thương hiệu Amazon. Họ có hàng trăm hàng ngàn đầu sách nói mới nhất, hiện đại nhất hiện nay. Và cái giọng đọc rất là tốt, rất là có chất lượng. Và đôi khi chính tác giả cũng đọc cái cuốn sách đấy, nó khiến cho mình có cái sự kết nối giữa bản thân mình với tác giả tốt hơn. Và một điều nữa mình cảm thấy là rất nhiều người mà sử dụng Audible rồi mà không biết ấy, chính là việc mà khi mà các bạn mua membership hoặc là các bạn mua cái cuốn sách ở trên Audible ấy, thì các bạn cũng có thể download cái bản ebook của cái cuốn sách đấy ở trên cái profile, ở trên cái account của bạn. Tức là mình vừa có thể nghe người ta đọc,
lại vừa có thể theo dõi được nội dung sách ở trên ứng dụng điện thoại hoặc là trên cái máy tính bảng hoặc trên cái phiên bản đọc sách này bạn đang sử dụng, thì mình thấy rất là tiện. Audible thì người ta cho mình sử dụng miễn phí 30 ngày đầu, và trong cái thời gian đấy mà các bạn muốn lấy một cuốn sách nào đó thì các bạn có thể giữ cuốn sách đấy được mãi mãi, tức là mình rất là lãi. Tuy nhiên nếu mà mình muốn sử dụng nó lâu dài thì mình sẽ phải mua membership. Lợi thế lớn nhất của cái membership này ấy, là mình có thể đổi sách, tức là nếu mà mình nhận một cuốn sách này và mua một cuốn sách này nhưng mà mình nghe mình không thích ấy, mình có thể đổi nó rất là dễ dàng. Và nếu mà các bạn mà có account sinh viên ấy, tức là có cái email mà có đuôi .edu ấy, thì các bạn có thể nhận được cái membership giảm giá. Mình sẽ để đường link ở phía dưới cho các bạn để tìm hiểu thêm về Audible nhé. Nếu mà các bạn không có điều kiện ấy, để đầu tư bất kỳ một cái app học tiếng Anh, học nghe nào, thì mình gợi ý các bạn có thể nghe Optimal Living Daily trên podcast. Cái podcast này thì nó có ở tất cả các ứng dụng nghe podcast thông thường, Google Podcast, Apple Podcast, Spotify vân vân, và các bạn có thể nghe hoàn toàn miễn phí. Cái điểm mạnh của cái podcast Optimal Living Daily này ấy, là nó đọc lại những cái bài blog đã được xuất bản rồi. Tức là các bạn có thể nghe người ta đọc, và sau đó nếu các bạn không theo kịp bài đọc ấy thì các bạn có thể click vào cái đường link ở show notes của họ để tìm đến cái bài blog gốc. Như vậy mình có thể theo dõi hoặc là mình nghe lại được tốt hơn. Cái này thì tất nhiên là nó sẽ kích thích, nó tốn thời gian, nó không tiện lợi, bởi vì những cái phần nghe và cái phần đọc nó không có cùng ở trên một ứng dụng. Nhưng nó là cái cách mà bớt tốn chi phí nhất mà vẫn mang lại cái hiệu quả về kiến thức tương tự như những cái app kia. Thì cái lời khuyên này thì dành cho những bạn nào mà hiện nay chưa có điều kiện đầu tư vào phần nghe. Đối với kỹ năng nói, luyện phát âm ấy, thì cái ứng dụng mà hiện nay mình cảm thấy tốt nhất và toàn diện nhất là Elsa. Mình biết là rất nhiều bạn theo dõi YouTube của mình biết về Elsa, bởi vì các bạn email cho mình comment trên YouTube và hỏi mình rất nhiều về app này. Mà nếu các bạn chưa biết ấy, thì Elsa là ứng dụng họ sử dụng trí tuệ nhân tạo để phân tích giọng nói của bạn. Tức là bạn nói vào cái app và app sẽ tự phân tích xem là các bạn khẩu âm như thế nào, cách phát âm có sai sót ở đâu so với người bản ngữ. Và từ đó họ test trình độ, đưa cho bạn một cái con số dựa theo cái brand speaking của IELTS. Và sau đó thì họ sẽ xây dựng cái lộ trình học tốt nhất cho bạn để các bạn có thể luyện tập để cải thiện những cái phần âm mà mình còn thiếu sót. App này phải nói là nó rất là toàn diện đấy, bởi vì là nó có phần test đầu vào này, nó có phần phân tích xem là mình thiếu sót ở đâu này, nó có cả phần những cái bài học mà các bạn click vào thì họ có video để xem là người bản ngữ mà người ta phát ra cái âm đấy thì khẩu hình của họ như thế nào này, mình phải làm sao, có những bài học làm sao để mình có thể luyện cái âm của mình tốt được như họ này. Rồi họ còn có cả cái phần từ điển, tức là các bạn muốn đọc một cái đoạn nào đấy hoặc là phát âm một cái từ nào đấy thì các bạn có thể đánh vào cái phần từ điển đấy và từ điển họ sẽ đọc lại cho mình với cái âm ngữ đúng. Và đối với một người học mà ở cái trình độ advanced như mình ấy thì mình thấy là nó rất là tốt. Nhưng mà nếu các bạn nào mà ở trình độ còn thấp hoặc là trung bình ấy thì các bạn có thể cảm thấy là hơi ngợp một chút ở thời gian đầu. Mình sẽ phải mất một số thời gian để mình làm quen với app trước khi mình có thể sử dụng nó một cách nhuần nhuyễn. Một điều nữa mình nghĩ là nên chú ý cái app này ấy, là nó sử dụng cái công nghệ nhận diện giọng nói, tức là cái công nghệ trí tuệ nhân tạo ấy. Cho nên nếu mà các bạn mà nói chậm và nói rõ ấy, thì app thì nó sẽ tính cái điểm của mình cao hơn. Nhưng mà thực sự ở trong cái cuộc sống hàng ngày ấy, như mình đang ở Mỹ hiện nay ấy, thì rất là ít người, thực ra không có ai mà nói chậm đến từng từ từng âm như thế. Bản thân mình ấy, ngay tối hôm qua mình có thử nghiệm app, bản thân mình chính mình thử nghiệm, và ông xã của mình là người bản ngữ, sinh ra và lớn lên tại Mỹ và tiếng Anh là tiếng mẹ đẻ, thì cả hai bọn mình đều thử nghiệm và mình được test được 81% và ông xã của mình test 85%. Tức là kể cả đối với người bản ngữ ấy, thì cái âm giọng nó cũng không thực sự là nó có thể chính xác được từng âm tiết như là đối với cái robot, đối với cái máy họ đọc ra cho mình. Do vậy trong cái quá trình sử dụng Elsa, nếu mà các bạn cảm thấy mà cái điểm của mình còn chưa cao ấy, thì cũng không nên là quá thất vọng. Và mình nghĩ rằng là cái app này nó thực sự rất là tốt nếu mà mình luyện tập từng cái âm nhỏ để mình phát triển, mình hoàn thiện hơn cái phát âm của mình. Nhưng mà mình vẫn phải kết hợp vừa học app này và vừa giao tiếp ở bên ngoài xã hội thì mình mới có thể thực hiện được nhuần nhuyễn và nó tự nhiên nhất khi mình nói tiếng Anh.
Elsa có bản miễn phí rất là tốt. Nó cho phép mình test miễn phí này, luyện tập một số bài phát âm miễn phí, cũng như là sử dụng cái từ điển mà mình vừa nói miễn phí. Vì vậy các bạn rất là nên download cái app này để mình có thể luyện tập hàng ngày, sử dụng cái tính năng, ít nhất là những cái tính năng miễn phí của nó. Tuy nhiên nếu mà mình muốn luyện tập lâu dài và mở khóa tất cả những cái bài học mà nó luyện cho mình cái âm khó, những cái âm mà mình cần nhất ấy, thì mình sẽ phải mua Elsa để học. Mình có một cái code giảm giá phía dưới để giúp cho các bạn tiết kiệm được một phần chi phí khi các bạn mua cái app này. Để luyện kỹ năng đọc ấy, thì như mình vừa giới thiệu cho các bạn, cái app Blinkist rất là tốt để mình có thể luyện kỹ năng đọc của mình. Tuy nhiên nếu mà các bạn đã có trình độ cao rồi và muốn đọc cả một cuốn sách ấy, thì mình recommend app Kindle. Kindle là kho sách điện tử nổi tiếng của Amazon để cho các bạn có thể lựa chọn các đầu sách mới nhất và hay nhất trên thế giới. Điều đặc biệt của Kindle là nó không chỉ là cái ứng dụng để mà đọc sách, ví dụ như là Kindle Paperwhite hay là Kindle Classic, mà nó còn có thể đọc được ở trên app điện thoại nữa. Điều mình thích nhất ở Kindle là nó cho phép mình có thể highlight ngay trong cái quá trình mình đọc, và nếu có từ mới nào thì mình chỉ cần ấn vào từ mới và cái từ điển nó hiện ra cho mình, rất là tiện để cho mình có thể học được, mình có thể theo dõi được cái mạch đọc của mình. Để đọc sách Kindle thì mình sẽ phải mua từng cuốn sách bản quyền ở trên Amazon, sau đó là tải về cái ứng dụng của mình. Nhưng mà một điều may mắn là thường những cái ebook ở trên Kindle nó có giá thấp hơn những cái cuốn sách giấy. Ngoài ra nếu mà mình không thích cuốn sách nào thì mình có thể đổi cuốn sách đó để lấy cái cuốn sách mình thích hơn. Thì mình thấy là cái dịch vụ như thế cũng rất là tốt và rất là tiện để cho mình có thể đọc sách để có thể học tiếng Anh qua phần đọc. Bản thân mình đã đọc sách ở trên Kindle khoảng 10 năm nay rồi, và mình có một số đầu sách mình rất là thích, thì mình sẽ để đường link ở phía dưới những cái đầu sách mà mình thích ở trên Kindle cho các bạn theo dõi nhé. Đối với việc luyện viết tiếng Anh thì app mà mình thường xuyên khuyên mọi người sử dụng là Grammarly. Grammarly là một ứng dụng cực kỳ tốt. Nó cho phép người dùng có thể sửa lỗi tiếng Anh ngay trên văn bản mình đánh máy, hoặc là mình có thể upload cái văn bản mình đã đánh máy rồi lên Grammarly và Grammarly sẽ nhặt lỗi cho bạn. Điểm tốt nhất của Grammarly là nó không chỉ ra cho mình lỗi sai mình đang gặp phải, mà còn giải thích cho mình là tại sao đây cái lỗi sai đó và làm cách nào để mình có thể cải thiện hơn cái khả năng viết của mình. Thì mình nghĩ là đây là một cái app mà nó cực kỳ tuyệt vời cho những ai mà đang muốn luyện viết. Sử dụng tính năng cơ bản nhất của Grammarly thì hoàn toàn miễn phí, và mình luôn khuyên các bạn nên cài Grammarly vào cái Chrome extension và cái browser của bạn, để khi mà các bạn đánh máy tiếng Anh ấy thì Grammarly có thể nhặt lỗi cho bạn ngay khi bạn đánh máy, thì để tránh những cái lỗi sai ngữ pháp cơ bản, những cái lỗi đánh máy mà mình không nên có trong khi mình tạo văn bản hay mình viết email. Tuy nhiên nếu các bạn muốn Grammarly nhận những cái lỗi kỹ hơn, ví dụ như là lỗi dùng từ này, hay cái lỗi mà mang cái tính như kiểu phong cách ấy, ví dụ như các bạn viết tiếng Anh mà thường bị comment là nghe như kiểu tiếng Việt ấy, thì các bạn cần upgrade lên cái phiên bản premium của Grammarly để có thể sửa những cái lỗi phức tạp như thế này. Vì vậy mình nghĩ rằng là nếu các bạn đang ở cái trình độ mới, các bạn mới học ấy, hoặc các bạn chỉ viết được vài câu chứ chưa viết được cả một cái đoạn dài ấy, thì mình có thể sử dụng cái bản miễn phí trước, bởi vì nó có thể nhặt cho mình cái lỗi sai cơ bản. Nhưng nếu mà các bạn ở trình độ trung bình khá ấy, và mình muốn tăng cái khả năng của mình cho cái giọng văn của mình hay hơn và mình sử dụng những cái từ tốt hơn ấy, thì mình nên sử dụng bản premium. Còn nếu mà mình đã có cái trình độ advanced rồi, mình viết tốt, mình tự tin rồi, thì mình không nhất thiết phải sử dụng bản premium. Thì đây là cái lời khuyên của mình đối với Grammarly, và kể cả các bạn không muốn đầu tư mua bản premium của Grammarly thì đây là một cái ứng dụng cực kỳ tuyệt vời mà mình nghĩ là tất cả mọi người đều nên cài ở trong máy của mình. Như vậy trong video ngày hôm nay thì mình đã giới thiệu cho các bạn một số cái ứng dụng tiện ích để các bạn có thể luyện tập cả 4 kỹ năng: nghe, nói, đọc, viết. Ngày xưa khi mình mới bắt đầu học tiếng Anh ấy, thì không có những cái ứng dụng này đâu. Mình phải cố gắng rất là nhiều, mình học ở trên sách vở, rồi mình phải nghe đài báo, mình phải tự luyện tập, mình phải tự nghĩ ra cái phương pháp học tập cho mình. Mà ngày nay thì đã có rất nhiều ứng dụng hiện đại, thông minh để giúp cho các bạn phục vụ cái quá trình học tập của các bạn. Vì vậy mình nên tận dụng cái cơ hội này, mình nên tận dụng những cái công nghệ hiện đại này để hỗ trợ cho mình. Mình hy vọng là cái video này hữu ích cho các bạn, và hẹn gặp lại mọi người trong video tiếp theo. Bye!